Trong cuộc đời chúng ta, ai cũng phải bị viêm phổi ít nhất một lần. Viêm phổi không chỉ là một căn bệnh phổ biến mà còn là nguyên nhân gây tử vong hàng đầu ở mọi lứa tuổi, đặc biệt là trẻ em và người cao tuổi. Theo Tổ chức Y tế Thế giới, mỗi năm viêm phổi cướp đi sinh mạng của hơn 800.000 người. Đối với người lớn tuổi, viêm phổi là một trong những nguyên nhân hàng đầu dẫn đến suy giảm sức khỏe nghiêm trọng và tử vong. Những con số này là hồi chuông cảnh tỉnh nhắc nhở chúng ta phải hành động ngay để bảo vệ bản thân và gia đình. Vậy, kỹ năng nhận biết, phòng ngừa và tự điều trị viêm phổi là kỹ năng bạn cần phải có để bảo vệ bạn và gia đình của bạn. Trước tiên, bạn cần phải biết viêm phổi thực sự là gì. Viêm phổi là một tình trạng phổi của bạn bị tấn công bởi vi khuẩn, virus, ký sinh trùng, hoặc là bạn hít phải các chất độc hại như là khí độc, hóa chất hoặc thậm chí là bụi bẩn. Khi phổi bạn bị tấn công đó thì gây ra tình trạng viêm nhiễm, tổn thương nhu mô phổi, làm cản trở việc trao đổi khí, đặc biệt là khí oxy của phổi, làm cho cơ thể bạn rơi vào trạng thái thiếu oxy trầm trọng và có thể dẫn đến tử vong. Viêm phổi có thực sự nguy hiểm không? Viêm phổi là một căn bệnh rất là phổ biến. Nếu chúng ta chủ quan thì bệnh này thật sự rất là nguy hiểm. Bởi vì phổi là cơ quan quan trọng bậc nhất trong quá trình trao đổi khí, cung cấp dưỡng khí cho cơ thể bạn hoạt động, tham gia vào quá trình chuyển hóa năng lượng nè, thúc đẩy sự tái tạo tế bào, phòng chống ung thư và tạo nên sự minh mạnh thần thái cho cơ thể của bạn. Khi phổi bị viêm đó thì các tế bào phổi bị chết đi hàng loạt, làm cho quá trình trao đổi khí bị giảm xuống, cơ thể bạn rơi vào trạng thái thiếu dưỡng khí trầm trọng và có thể dẫn đến tử vong hoặc để lại biến chứng nặng nề, giảm khả năng làm việc cũng như là chất lượng cuộc sống của bạn. Vậy, làm sao để nhận biết sớm viêm phổi? Khi mà bạn có các dấu hiệu sau thì khả năng cao bạn bị viêm phổi. Thứ nhất đó chính là sốt. Sốt có thể cao trên 39 độ C hoặc có những người sốt rất là nhẹ 38 độ C. Có những người không sốt, đặc biệt là những người già, người bị bệnh nền nhiều, người suy giảm miễn dịch. Triệu chứng số 2 đó chính là ho. Ho thường có đờm, đờm có thể màu xanh, màu vàng hoặc màu nâu thì chứng tỏ bạn đã bị viêm phổi. Tiếp theo là cảm giác mệt mỏi, hụt hơi khi nói. Số 4 đó chính là cái nghiêm trọng nhất là triệu chứng khó thở. Bạn cảm giác thở rất là mệt, thở khó, cho dù là hít vào hay thở ra cảm giác rất là khó. Đặc biệt là ban đêm thì bạn nằm có thể nghe thấy tiếng rít hoặc là tiếng rộp rộp, tiếng khò khè trong cái phổi của bạn. Nếu bạn xuất hiện các 4 triệu chứng trên thì khả năng cao bạn đang bị viêm phổi. Khi có các triệu chứng của viêm phổi thì các bạn luôn tự hỏi rằng là tự điều trị, tự mua thuốc uống hay là đến bệnh viện để điều trị. Để trả lời câu hỏi này là thứ nhất là đối với những người già, trẻ em hoặc người có bệnh nền nhiều thì tôi khuyên các bạn nên đi đến bệnh viện để được kiểm tra kỹ và điều trị đúng liệu trình. Bởi vì những người này hệ miễn dịch rất là yếu và họ rất nhạy cảm với bệnh tật, khả năng diễn tiến nặng và dẫn đến tử vong rất là cao so với người trẻ khỏe. Còn đối với những người trẻ khỏe, khi mà xuất hiện các triệu chứng viêm phổi nặng như là ho nặng nhiều, đờm, đổi màu sắc, đậm màu hoặc là có cảm giác nghiêm trọng hơn là khó thở, ảnh hưởng đến cuộc sống của bạn thì tôi khuyên bạn nên đến bệnh viện để được tư vấn và điều trị tốt nhất. Dù ở bất kỳ trường hợp nào đi chăng nữa thì các bạn cũng nên đến để gặp bác sĩ để được tư vấn và điều trị để có một cái liệu trình thích hợp hơn, tránh tái phát và dẫn đến trường hợp nặng. Để điều trị hoặc tự điều trị tại nhà tăng khả năng hồi phục bệnh viêm phổi thì các bạn cần lưu ý một số vấn đề sau. Vấn đề thứ nhất là các bạn cần phải bổ sung đầy đủ nước, ít nhất là 2 đến 3 lít nước trên một ngày. Các bạn có thể uống thêm nước trái cây, trà gừng hoặc nước dừa tươi để bổ sung lượng nước bạn mất do sốt, do viêm nhiễm và tăng sức đề kháng của cơ thể bạn. Lưu ý số 2 là các bạn cần phải nghỉ ngơi một cách hợp lý, tránh các trạng thái như là căng thẳng, buồn bã, làm việc quá sức. Các bạn cần phải ngủ ít nhất 8 giờ trên một ngày để cơ thể bạn hồi phục một cách tốt nhất. Cái lưu ý số 3 là chế độ ăn uống của bạn phải lành mạnh, ăn nhiều rau xanh, trái cây,
ăn thức ăn lỏng dễ tiêu hóa. Nếu mà cơ thể bạn mà cảm giác đắng miệng do bệnh viêm phổi gây ra, các bạn có thể bỏ ít gừng hoặc tiêu vào trong thức ăn của bạn. Ngoài cái tác dụng tăng cường thải trừ chất độc ra, còn tăng sức đề kháng, giúp viêm phổi hồi phục tốt hơn. Đặc biệt là các bạn nên hạn chế các chất kích thích như là rượu bia, đặc biệt là bỏ ngay thuốc lá để phổi của bạn hồi phục một cách tốt nhất. Những lưu ý tiếp theo để tăng khả năng hồi phục cũng như điều trị viêm phổi một cách hiệu quả, đó là các bạn cần phải bổ sung và cố gắng thải đờm ra bên ngoài để tăng đào thải chất độc, cũng như là thải chất xơ, chất bẩn, chất độc ra ngoài khỏi phổi của bạn. Và tiếp theo nữa là các bạn cần phải kiểm soát nhịp thở của mình, hãy thở thật chậm và đều để phổi của bạn tận dụng các phổi lành, trao đổi khí tốt hơn, có thời gian để phổi bị tổn thương được nghỉ ngơi và được hồi phục. Và cuối cùng là các bạn luôn luôn giữ vững niềm tin, tinh thần và tâm trạng tích cực, bởi vì niềm tin, tinh thần đó chính là chìa khóa vàng trong cái điều trị. Các bạn hãy tin tưởng vào khả năng hồi phục của chính bản thân bạn. Ngoài ra các bạn cần phải lưu ý đến các triệu chứng nặng cần phải nhập viện, như là các bạn khó thở, ảnh hưởng đến cuộc sống của bạn, các bạn khó thở dữ dội. Đó là những lưu ý để giúp bạn điều trị viêm phổi một cách hiệu quả. Nhưng thời gian điều trị là bao lâu? Bệnh này thông thường thì 5 tới 7 ngày là sẽ hết bệnh hoàn toàn. Có thể tồn tại triệu chứng ho kéo dài sau đó từ 7 đến 15 ngày. Nhưng đặc biệt đối với những người già, người suy giảm miễn dịch, người có bệnh nền nhiều và đặc biệt là trẻ em, có thể kéo dài từ 1 tháng đến 3 tháng, thậm chí là cả cuộc đời của họ, và bệnh này có thể tái đi tái lại vào các mùa trong năm và suốt quãng đời còn lại của họ, để lại biến chứng rất là nặng nề. Như vậy chúng ta đã biết được là cách nhận biết nè, điều trị cũng như là khi nào nên đi bệnh viện đối với bệnh viêm phổi. Vậy thì chúng ta còn một việc nữa là chúng ta phải biết được cách phòng bệnh viêm phổi này như thế nào. Bởi vì phòng bệnh luôn luôn hiệu quả hơn là điều trị bệnh. Để phòng bệnh viêm phổi chúng ta gồm có các biện pháp sau. Biện pháp thứ nhất là phải đeo khẩu trang và luôn luôn giữ ẩm cơ thể để tránh tác động xấu từ môi trường xung quanh, tránh bụi bặm, vi khuẩn, virus mà bạn phải hít phải. Cái biện pháp số 2 là các bạn phải tăng cường kiểm soát nhịp thở và tăng cường thể trạng của bạn, tập thể dục thể thao, đặc biệt chú ý các động tác kiểm soát nhịp thở một cách đúng cách. Các bạn có thể tập thêm khí công, yoga hoặc thiền định để kiểm soát nhịp thở một cách tốt nhất, nâng cao khả năng thích nghi của phổi. Cái biện pháp phòng ngừa viêm phổi số 3 là các bạn cần phải tiêm vaccine. Các bạn phải tiêm các vaccine thường hay gây viêm phổi như là vaccine COVID-19, vaccine cúm, vaccine phế cầu để tăng sức đề kháng cho cơ thể của bạn. Biện pháp ngăn ngừa viêm phổi tiếp theo nữa đó là các bạn cần phải có một chế độ dinh dưỡng khoa học, ăn nhiều rau xanh, trái cây và các thực phẩm tăng sức đề kháng cho cơ thể bạn. Và các bạn phải luôn luôn giữ môi trường sống của mình sạch sẽ, tránh nhiều bụi bặm này, khí độc này, hóa chất này. Các bạn có thể xông thêm gừng, xả, chanh để tiêu diệt các chất gây hại hay vi khuẩn gây hại trong không khí của bạn. Và cuối cùng là các bạn phải đi kiểm tra sức khỏe định kỳ để phát hiện sớm và điều trị ngay lập tức từ cái nhánh nhỏ nhất của bệnh viêm phổi. Tóm lại, viêm phổi là một căn bệnh phổ biến và rất thường gặp, cũng rất nguy hiểm do các bạn hay chủ quan. Bởi vì vậy các bạn hãy lưu ý những điều mà tôi nói trong video này, và đặc biệt nữa là các bạn hãy chia sẻ và lưu video này lại để gửi đến những người đang cần, để họ nhận biết sớm để phòng tránh bệnh viêm phổi này một cách tốt hơn nhé. Tôi xin cảm ơn và kính chúc các bạn an lành và hạnh phúc.